Nghe là lá rau mùng tơi với muội coi. Cái lá mùng tơi mà bự hơn cái mặt của mẹ luôn, bự che làm cái mặt nạ cho muội luôn nè muội. Wow. Bự hơn cái mặt con luôn. Nè cái lá này vừa với mặt muội nè. Còn lá này vừa với mặt mẹ nè, mình làm mặt nạ thôi. Wow. Cái lá này mới vừa mặt với con luôn. Trời ơi, cái lá đã ghê luôn nè. Cái lá nó còn thơm nữa. Thơm nữa hả con? Ừ, con xè bằng tay con ra coi nó. Ôi, to bự khổng lồ. Còn lá này bự hơn cái tay mẹ không? Mẹ lo hủ không? Bự bằng. Con này bự hơn, lá này thì bự hơn. Bây giờ mình sẽ đi nấu canh rau mùng tơi thôi. Cái lá này bự quá. Đi nấu canh rau mùng tơi thì mình.